Xin chào các bạn, ciabatta là một dạng bánh mì theo kiểu của người Ý. Phương nghĩ là một số bạn ở Việt Nam chắc không biết về món bánh mì này. Thường thì người Ý sẽ ăn kèm với lại salad hoặc là các súp kem, hoặc là món khai vị chấm với là dầu olive, muối tiêu, các món ăn chính, hoặc là họ ăn với mì nữa các bạn. Đặc điểm của món bánh này là bên ngoài vỏ giòn, bên trong thì lại dai dai mềm xốp và nó có những cái lỗ khí to, rỗng ruột thì mới gọi là thành công. Ngoại trừ mình ăn ở các nhà hàng Ý ra thì các loại bánh này ở trong siêu thị họ bán không có ngon các bạn, rất là đặc ruột và không có chuẩn vị của người Ý. Món bánh này không cầu kỳ về nguyên liệu, bánh chỉ cần những cái nguyên liệu căn bản và thời gian. Nhưng mà cái đặc biệt là mình sẽ sử dụng bột cái biga. Bột cái biga là một dạng bột cái lên men trước, có tỷ lệ nước trung bình từ 40 đến 60%. Bây giờ mình sẽ quay lại 12 tiếng tối ngày hôm trước. Phương sẽ dùng ở đây là 0,8 gram men khô instant dry yeast. Một cái lượng men rất nhỏ, nếu mà đo bằng muỗng thì các bạn sử dụng 1/4 muỗng cà phê. Phương dùng 83 gram nước nhiệt độ phòng. Cho men vào đây, hôm nay mình sẽ dùng biga có hydration là 55%. Tiếp tục Phương cho vào đây là 150 gram bột làm bánh mì số 13. Bột này của Phương là bột của Ý, có độ đạm là 13 gram. Bột cái này sẽ hơi khá khô, các bạn chỉ cần nhồi đến khi nào mà không còn thấy bột khô là được. Không cần nhồi cho bột đạt độ dai gì hết. Sau khi nhồi mịn thì cục bột này các bạn có thể ủ ở nhiệt độ phòng. Tùy nhiệt độ phòng nơi bạn ở nó sẽ dao động thời gian. Sau 6 đến 12 tiếng nhiệt độ phòng các bạn có thể sử dụng. Hoặc là sau 6 tiếng nhiệt độ phòng, nếu các bạn bất thình lình bận công việc đột xuất và không có thời gian cho vào tủ lạnh thì nó vẫn giữ được thêm 12 tiếng. Biga sản sinh ra nhiều axit lactic, còn ở trong phần bột chính lát nữa mình sẽ cho thêm phần men khô, cho nên là độ nở của men không có phụ thuộc 100% vào cái phần biga này. Các bạn không cần phải quá lo lắng. Nhiệt độ phòng của Phương là 22 độ C. Phương sẽ để nhiệt độ phòng như vậy đến 12 tiếng sau, tức là 10 giờ tối mình sẽ ủ bột đến 10 giờ sáng. Bây giờ mình sẽ bắt đầu vào công đoạn nhồi bột chính. Bột chính của Phương gồm có 250 gram nước và 350 gram bột làm bánh mì. Mình sẽ nhồi cái phần này trước và các bạn có thể để cho bột nghỉ 15 phút. Hoặc là các bạn có thể để đến 1 tiếng đồng hồ cũng không sao. Thì cái bước này sẽ gọi là autolysis, là cái bước mà bột gặp nước và nó sẽ tự tạo nên một cái độ dai. Thì máy của mình đỡ phải nhồi nhiều và đỡ phải tốn điện. Hôm nay thì Phương chỉ cho bột nghỉ 15 phút thì mình nhồi tiếp. Bột cái thì Phương sẽ cắt thành những cái cục nhỏ nhỏ để bột dễ hòa quyện với phần bột chính. Mình mở máy và nhồi tốc độ thấp trước tiên trong vòng 5 phút. Ciabatta thường có hydration hàm lượng nước là 80%, tuy nhiên hôm nay công thức của Phương sẽ giảm còn 77%. Bước tiếp theo Phương còn có 50 gram nước, cho vào đây tầm 1/2 muỗng cà phê mật ong, 2,5 gram men khô, trộn đều. Vì sao Phương cho cái phần này vào sau là tại vì nếu các bạn cho từ đầu cái lượng nước vào hoàn toàn thì bột rất là nhão và rất là khó nhồi. Cho nên là mình sẽ nhồi bột thành một khối mịn trước. Sau đó thì mình mới cho cái hỗn hợp nước và men mật ong này vào sau. Đây là cái phương pháp nhồi với hàm lượng nước hydration cao, giúp cho thời gian nhồi được ngắn lại và cũng giúp cho bột có thời gian ngậm nước. Lượng nước 50 gram này các bạn không cho cái ào mà mình phải chia làm 4 đến 5 lần. Phương để máy ở tốc độ 4/10 và mình nhồi đến khi nào mà tương đối bột không còn nhão nữa thì mình mới tiếp tục cho 10 gram tiếp theo. Chứ mà mình cho 50 gram vào một lần thì bột nó sẽ nằm trong một cái vũng nước rất là khó nhồi. Sau khi bột đã tương đối thành khối thì mình sẽ cho tiếp vào đây là 8 đến 10 gram muối. Sau khi cho muối thì mình tiếp tục cho dầu olive 25 đến 30 gram. Món này mình đặc biệt là dùng dầu olive chứ không có dùng bơ. Nhưng mà cũng có công thức không dùng dầu trong ciabatta, các bạn có thể cho qua nếu không thích cái mùi này. Do dòng bánh này có hydration nước rất là cao cho nên bột rất là nhão là điều bình thường. Nếu các bạn mà cho hết tất cả lượng nước vào từ đầu thì nó sẽ nhão giống như vậy nè.
cho dầu ô liu thì các bạn cũng chia ra làm 3 đợt, mình cho vào từ từ chứ không cho vào cái ào. Tổng thời gian nhồi đối với máy của Phương là tầm 30 phút. Bột ngậm hết dầu, bóng dẻo và cái thố của mình cũng tương đối sạch là đạt. Phương sẽ cho bột nghỉ ở đây 15 phút thì mình mới cho ra bàn. Phương chia sẻ thêm ở đây là nếu các bạn không dùng máy nhồi đến bột đạt, tốn điện thì mình sẽ dùng cái phương pháp kéo gấp bột. Tức là cứ 15 phút các bạn phải làm tay ướt, kéo bột lên, gấp vào bên trong. Cứ đi 2 vòng như vậy. Tiếp tục đậy lại và đợi bột nghỉ thêm 15 phút. Và mình lặp đi lặp lại cái thao tác kéo gấp bột đến khi nào mà các bạn thấy bột không có còn dính nữa, nó có một cái độ dai thì mình mới cho bột ra bàn. Sau khi cho bột ra bàn thì mình sẽ dùng động tác là nâng cái miếng bột từ hai bên hông của nó lên, để xuống và gấp. Phương sẽ liên tục làm cái thao tác này trong 3 phút. Thì cục bột của mình nó sẽ bóng lưỡng và rất là dẻo và dai. Cho khối bột nghỉ ở trên mặt bàn như vậy 15 phút. Phương chuẩn bị ở đây là một cái tô thủy tinh hình chữ nhật, bề dài khoảng chừng 1 gang tay, để mình cho bột vào mình ủ. Nhớ thoa tí xíu dầu. Miếng bột sau khi cho được nghỉ 15 phút thì mình sẽ bước vào cái công đoạn gọi là lamination. Có nghĩa là mình sẽ nhẹ nhàng luồn tay vào dưới miếng bột và kéo cho miếng bột dài ra, mỏng ra thành một cái hình chữ nhật. Bạn nào từng xem cái video clip bánh mì đồng quê country style của Phương với men tự nhiên thì thấy khá quen ha. Thì cái bước này cũng khá giống như vậy. Bánh mì Ý ciabatta thì thường họ sẽ cho hạt olive cắt lát vào, hoặc là mình có thể dùng hành phi, hành khô. Thì mình dùng hành phi, mình gấp miếng bột lại, vê cho tròn, sau đó mình cho khối bột này vào cái khuôn thủy tinh. Khi mà làm quen tay và quen với cái hàm lượng nước cao thì các bạn có thể tăng lên 80%. Ciabatta thì có cái lượng nước cao thì cái bánh ruột nó sẽ càng đẹp. Bột lại và Phương sẽ có 2 lần coil foil, mỗi lần cách nhau 15 phút. Nếu mà các bạn thấy cái bột của mình vẫn chưa đủ độ mịn màng và dai thì các bạn có thể làm 3 lần cũng được, hoặc là 4 lần. Coil foil có nghĩa là mình sẽ luồn tay của mình vào bên dưới miếng bột, kéo lên và gấp về phía trước, xoay cái thố bột và mình lặp lại động tác một lần nữa. Cứ như vậy với 4 cạnh, sau đó mình lại đậy lại và đợi tiếp 15 phút và mình sẽ coil foil lần thứ 2. Kỹ thuật này sẽ giúp đẩy thêm nhiều khí oxy vào trong khối bột, giúp cho men phát triển tốt hơn, bột cũng dai dẻo hơn. Còn nếu mà các bạn dùng máy nhồi tiếp thì cái bột của mình sẽ bị cái lực ma sát, làm nóng khối bột lên. Vì bánh có hàm lượng nước cao thì thời gian nhồi rất là lâu. Hiện tượng oxy hóa xảy ra thì bột của mình nó sẽ không còn thơm ngon. Đây là coil foil lần thứ 2, các bạn có thể thấy được rằng cái khối bột bây giờ nó rất là mịn và dẻo. Thì bột mới giữ được khí khi mà các bạn nướng, bánh nó sẽ phồng lên. Còn nếu mà khối bột không đủ độ dai thì khi nướng các bạn sẽ thấy là nó nở trong lò nhưng mà nó đồng thời là sẽ xẹp luôn và rất là đặc ruột. Sau cái coil foil lần thứ 2 thì Phương sẽ ủ ở nhiệt độ phòng như vậy trong vòng 1 tiếng đến 1 tiếng rưỡi. Mình bước vào cái bước tạo hình final shape. Phương sẽ rắc thật là nhiều bột khô lên bề mặt bột và cả trên cái mặt bàn. Nhẹ nhàng lật úp và cho bột ra bàn. Khi này khối bột của mình nó có rất là nhiều bọt khí. Bọt khí có vỡ bớt trong công đoạn này cũng không sao, nhưng mà các bạn đừng có lấy tay ấn hết bọt khí ra ngoài nha. Mình rắc thêm bột khô lên trên bề mặt. Dùng một cái giấy nướng bánh, mình xếp thành những cái rãnh như vậy để cho miếng bột vào đây để ủ. Hoặc là các bạn có thể sử dụng khăn khô cũng được. Ciabatta sẽ có hình dáng thường là không có tròn trĩnh đâu các bạn. Nó có hình vuông vuông hoặc là theo một cái dạng hình dai, hình chữ nhật. Thì tùy theo sở thích các bạn. Các bạn muốn ăn một cái bánh nhỏ hoặc là một cái to và cắt lát. Tùy thích. Những chiếc bánh này thường sẽ có hình dáng rất là tự nhiên chứ nó không có vuông vức hay là tròn trĩnh giống như là mình tạo hình bánh mì Việt Nam.
Do bột rất là mềm cho nên mình nên sử dụng đủ bột khô. Không có cái gì thảm hại hơn khi mà cái miếng bột nó không có đủ bột áo và nó bị rách, thì tất cả những cái bọt khí mà con men nó nhả ra, nó bị xì ra ngoài là bánh của mình sẽ bị chai. Phương sẽ cho từng miếng bột này vào cái mâm. Trong cái mâm này mình có lót giấy nước bánh để ủ bánh. Công đoạn cuối cùng, mình có thể ủ lạnh để cho cái ruột bánh được đẹp hơn, hoặc là các bạn có thể để nhiệt độ phòng như vậy. Mình không có tạo độ ẩm hoặc là không cần phải cho vào lò nướng mở đèn gì hết. Phương đậy khăn và để cho bánh nghỉ ở đây tầm 45 phút. Nhiệt độ phòng của Phương là 22 độ C, còn nếu mà mùa đông khí hậu lạnh hơn thì các bạn có thể phải ủ lâu hơn. Lò Phương sẽ làm nóng trước 15 phút. Có rất là nhiều cách nướng, mình có thể sử dụng cái phương pháp nướng giống như là cái dòng bánh mì đồng quê, tức là mình sẽ dùng một cái nắp đậy, cái nồi. Còn không thì các bạn có thể cứ nướng trần nhưng mà mình phải có độ ẩm để giúp cho bánh nở tốt hơn. Lò Phương luôn để một cái khay sỏi, châm vào đây chút xíu nước sôi, hoặc là các bạn cứ sử dụng một cái khay nước sôi bên dưới. Cho bánh vào đậy lại, mình sẽ nướng 230 độ C 10 phút đầu. Sau đó khi mình lấy cái nắp ra thì mình sẽ nướng tiếp 200 độ C thêm 10 phút nữa. Có người thì thích ăn bánh mì ciabatta có cái độ mềm chứ không có nên giòn cứng như là bánh mì baguette của Pháp hoặc là bánh mì Việt Nam. Ciabatta dạng ổ nhỏ thì người Ý thường hay chẻ làm đôi và cho phô mai, thịt hun khói, xà lách vào và mình kẹp ăn giống như là bánh mì thịt Việt Nam. Tuy nhiên các bạn không có thể hình dung hoặc là tưởng tượng là cái vị bánh mì này nó giống như bánh mì Việt Nam nha. Phương thấy ciabatta chỉ hợp với các món Âu, chứ mà các bạn muốn kẹp thịt kiểu bánh mì Việt Nam thì nó không có thích hợp. Ngoài cách nướng trần thì các bạn cũng có thể sử dụng một cái mâm thứ hai đậy lên trên trong 10 phút đầu để tạo một cái hiệu ứng giống như là bánh được nướng trong một cái lồng hấp. Dòng bánh này thì bên Phương rất là quen thuộc, nhưng mà ở Việt Nam thì Phương không biết là các bạn có biết đến nó hay không, vì phải biết cách ăn nữa các bạn. Vào nhà hàng Ý thì người Ý thường cho mình một vài lát bánh mì và chỉ cần chấm với dầu olive, muối tiêu như một món khai vị, cũng rất là ngon khi mà cái bánh vừa mới nướng ra lò. Đáng lẽ Phương định làm video clip hướng dẫn các bạn cách làm bánh mì đồng quê với men khô, nhưng mà mình nghĩ rằng cái dòng bánh này thì có thể là hợp với khẩu vị của người Việt Nam mình hơn. Country style thì Phương sẽ hướng dẫn trong một cái video khác. Kỹ năng và kỹ thuật bánh cũng khá giống như vậy các bạn. Phương cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong video clip tuần sau.